Xung đột Đông Âu tiếp tục là tâm điểm thu hút sự chú ý của cộng đồng và truyền thông quốc tế. Sau bước tiến mới tại địa ngục Bakhmut, Tổng thống Zelensky tuyên bố Nga đã sẵn sàng thua cuộc. Trong khi đó, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev nói với Tổng thống Zelensky của Ukraine sẽ có kết cục như Hitler. Phóng viên Nga dự đoán chi tiết kế hoạch phản công của Ukraine. Các sự kiện quốc tế đáng chú ý khác, Trung Quốc nói không cần phiên bản NATO ở châu Á-Thái Bình Dương. Theo CNN, tàu chiến Trung Quốc đã hoạt động vòng quanh Nhật Bản trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7. Nga bác cáo buộc can thiệp bầu cử Thổ Nhĩ Kỳ. Quân đội Mỹ củng cố phòng thủ ở vùng vịnh sau khi Iran bắt giữ tàu chở dầu. Giới thiên văn ghi nhận vụ nổ vũ trụ lớn chưa từng thấy. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trong bối cảnh Ukraine đạt được bước tiến mới tại Bakhmut sau nhiều tháng giao tranh, Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 12 tháng 5 tuyên bố các binh sĩ Nga đã thua cuộc về mặt tinh thần và Ukraine sẽ biến điều đó thành thực tế với việc Nga rút quân khỏi lãnh thổ nước này. Trong bài phát biểu hàng đêm, ông Zelensky nói trong tâm trí của mình họ đã sẵn sàng cho việc thất bại. Chúng ta phải tiếp tục gia tăng sức ép mỗi ngày để cảm giác thua cuộc này biến thành sự rút lui, sai lầm và thất bại của họ. Trước đó vào cùng ngày, Ukraine tuyên bố quân đội nước này đã tiến thêm được 2 km theo hướng Bakhmut, gây tổn thất nặng nề với binh lực cho đối phương. Moscow sau đó thừa nhận lực lượng Nga đã rút lui về các vị trí thuận lợi hơn gần hồ chứa Bekhivka ở phía tây bắc Bakhmut. Diễn biến trên diễn ra sau khi một số blogger quân sự Nga cho biết Ukraine đã bắt đầu phản công và đột phá phòng tuyến của Nga ở khu vực giao chiến. Tuy nhiên, Tổng thống Zelensky trong một cuộc phỏng vấn gần đây nói rằng cuộc phản công của Ukraine vẫn chưa bắt đầu và quân đội nước này cần thêm thời gian chuẩn bị. Lãnh đạo Wagner Yevgeny Prigozhin khẳng định đây là chiến thuật nhằm đánh lừa Nga của nhà lãnh đạo Ukraine. Trong khi đó, phóng viên chiến trường của Nga, ông Andriy Kosh, mới đây đã chỉ ra những tín hiệu đầu tiên cho thấy lực lượng vũ trang Ukraine đã sẵn sàng tiến hành kế hoạch phản công. Trong buổi phỏng vấn với trang tin Yura.ru, ông Kosh cho rằng các binh sĩ Ukraine sẽ bắt đầu phản công với các cuộc tấn công bằng pháo binh và các vị trí của quân đội Nga và các kho dự trữ. Ông Kosh nói cuộc tấn công của Ukraine nếu diễn ra trong những ngày tới chắc chắn sẽ bắt đầu bằng việc triển khai pháo binh hùng hậu dọc theo toàn bộ chiến tuyến. Theo ông Kosh, Ukraine cũng sẽ không kích bằng tên lửa hoặc sử dụng máy bay không người lái để tấn công, phá hủy các kho vũ khí quân sự của Nga. Ông Kosh cho rằng Ukraine sẽ làm như vậy, nếu không thì cuộc phản công của họ sẽ thất bại. Các máy bay chiến đấu của Ukraine có thể bị pháo binh và máy bay Nga nghiền nát. Tuy nhiên, ông Kosh lưu ý rằng Kiev chưa thể bắt đầu cuộc tấn công lớn trong tương lai gần. Trước đó, các quan chức Ukraine được cho là không kỳ vọng nhiều về chiến dịch phản công. Tờ Financial Times lưu ý rằng quan chức Kiev đang lo ngại phương Tây sẽ ngừng hỗ trợ quân sự và tài chính nếu thất bại. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev khẳng định nhà lãnh đạo Volodymyr Zelensky của Ukraine sẽ chịu chung số phận với nhà độc tài Đức Quốc xã Adolf Hitler. Phản ứng được ông Medvedev đưa ra nhằm đáp lại tuyên bố của ông Zelensky cho rằng các quan chức ở Điện Kremlin sẽ gặp kết cục buồn. Trong một bài đăng trên Telegram, cựu Tổng thống Nga nhấn mạnh, chúng tôi không biết ai sẽ có cái kết nào trước khi so sánh Tổng thống Ukraine với Hitler, người đã tự sát khi Hồng quân Liên Xô tiến vào Berlin, công phá xào huyệt phát xít Đức. Trong cuộc phỏng vấn của BBC trước đó, ông Zelensky khẳng định, tin tôi đi, những người Điện Kremlin sẽ có một kết cục tồi tệ, nhằm bày tỏ mong muốn về sự sụp đổ nhanh chóng của giới lãnh đạo Nga hiện tại. Đáp lại phát ngôn trên, cựu Tổng thống Nga Medvedev cáo buộc ông Zelensky đang muốn mọi người trong Điện Kremlin phải chết. Cuộc phỏng vấn của ông Zelensky với BBC diễn ra chưa đầy 2 tuần sau vụ tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào Điện Kremlin. Moscow cho rằng đây là âm mưu do Kiev dàn dựng theo lệnh Mỹ để ám sát Tổng thống Nga Vladimir Putin. Sau vụ tấn công, ông Medvedev đã kêu gọi loại trừ Tổng thống Zelensky để đáp trả. Kiev và Washington đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ việc trên. Cũng ở Nga, cảnh sát thành phố Saint Petersburg mới đây đã thành lập đơn vị chống máy bay không người lái. Động thái diễn ra sau cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào Điện Kremlin vào đầu tháng này. Đơn vị mới đã chính thức hoạt động vào ngày 9 tháng 5 trong lễ kỷ niệm ngày chiến thắng hàng năm tại quảng trường cung điện Saint Petersburg. Ông Roman Uvarov, người đứng đầu cơ quan nội vụ Saint Petersburg, trong một thông báo cho biết mục đích của lực lượng này là đảm bảo trật tự công cộng trong các sự kiện lớn của thành phố. Các sĩ quan của đơn vị được trang bị súng bắn tỉa và súng trường. Họ có nhiệm vụ vô hiệu hóa các máy bay không người lái.
trong khi các đội tuần tra lưu động sẽ tiến hành truy bắt những đối tượng tình nghi vận hành các phương tiện trên. Hàng loạt cơ sở năng lượng và quân sự ở Nga đã hứng chịu làn sóng tấn công bằng máy bay không người lái kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào cuối tháng 2 năm ngoái. Kiev cho đến nay không chính thức thừa nhận hay phủ nhận có liên quan đến các vụ tấn công trên. Saint Petersburg là thành phố lớn thứ hai ở Nga. Thành phố này, thủ đô Moscow và nhiều địa phương khác đã áp đặt lệnh cấm sử dụng máy bay không người lái sau vụ tấn công Điện Kremlin vào đầu tháng. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới, mới đây Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tuyên bố rằng không cần phải tạo ra một phiên bản khác của NATO tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Động thái này là nhằm đáp trả việc đại sứ Nhật Bản tại Mỹ, ông Koji Tomita, thông báo quốc gia của ông đang muốn mở văn phòng liên lạc của NATO tại thủ đô Tokyo. Tại sự kiện của câu lạc bộ báo chí quốc gia tổ chức ở Washington, đại sứ Tomita nói rằng Liên minh quân sự lớn nhất thế giới đang lên kế hoạch mở văn phòng đầu tiên ở châu Á nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc tham vấn tình hình khu vực. Sau đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Uông Văn Bân lên tiếng cho rằng châu Á là miền đất hứa của sự hợp tác phát triển và khu vực này không nên trở thành nơi cạnh tranh địa chính trị. Ông Uông nêu rõ chúng tôi kêu gọi Nhật Bản rút ra bài học lịch sử và tuân thủ con đường phát triển hòa bình, đừng làm suy yếu lòng tin giữa các nước trong khu vực và phá hoại sự ổn định. Hiện NATO chưa xác nhận thông tin sẽ mở văn phòng ở Nhật Bản. Liên minh này cho biết họ sẽ không nêu chi tiết về các cuộc thảo luận đang diễn ra với các đồng minh NATO. Đại sứ Tomita cho hay, Hội nghị thượng đỉnh G7 sắp tới sẽ tổ chức tại Hiroshima từ ngày 19 đến 21 tháng 5. Các cuộc họp của G7 được cho là sẽ tìm kiếm phương pháp chặt chẽ hơn trong việc tiếp cận Trung Quốc. Theo thông tin được CNN ghi nhận, một đội tàu hải quân của Trung Quốc dẫn đầu là một tàu khu trục đã di chuyển vòng quanh các đảo lớn của Nhật Bản trong 12 ngày qua. Hành động này được cho là để phô trương sức mạnh quân sự giữa lúc tình hình eo biển Đài Loan căng thẳng và Nhật Bản chuẩn bị đón tiếp các lãnh đạo tham dự hội nghị thượng đỉnh G7. Hôm 12 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nhật Bản công bố một bản đồ cho thấy tàu khu trục Type 055 Lhasa được trang bị tên lửa dẫn đường, dẫn đầu một nhóm gồm 4 tàu khác đi vòng quanh theo chiều kim đồng hồ. Con tàu khu trục này được đánh giá là một trong những tàu chiến mạnh nhất của Hải quân thuộc Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Bản đồ cho thấy hành trình của các tàu Trung Quốc đã bắt đầu từ ngày 30 tháng 4 tại eo biển Tsushima, nằm giữa Hàn Quốc và Nhật Bản, sau đó đi qua biển Tsugaru ở phía bắc Hokkaido vào khoảng ngày 5-6 tháng 5, và cuối cùng là chúng đã đi qua các đảo ở Ichun, phía nam Tokyo. Tuy nhiên, sau báo cáo của Nhật Bản, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc đã đăng tải bài viết về hành trình của đội tàu chiến và những phát ngôn đầy khiêu khích của Nhật Bản. Tờ báo này trích dẫn lời các chuyên gia Trung Quốc nói rằng dù chuyến đi của đội tàu có thể là một cuộc tập trận trên biển tại các vị trí ở xa, nhưng điều này không vi phạm luật pháp quốc tế hay nhắm vào bên thứ ba nào. Đây có thể xem là thông điệp mạnh mẽ gửi tới Nhật Bản. Trước đó, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida nói với Nikkei Asia rằng nền hòa bình và ổn định qua eo biển Đài Loan là rất quan trọng, không chỉ đối với đất nước chúng tôi mà với toàn bộ cộng đồng quốc tế. Thêm vào đó, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi cho biết Tokyo đã gửi một thông điệp phản đối tới Bắc Kinh khi đại sứ Trung Quốc tuyên bố Nhật Bản sẽ bị lôi vào lửa nếu liên kết với đảo Đài Loan. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với CNN ngày 10 tháng 5, Ngoại trưởng Hayashi thông báo Nhật Bản đang đàm phán để mở một văn phòng liên lạc đầu tiên của NATO tại châu Á vì cuộc chiến Nga-Ukraine đang khiến Tokyo phải suy nghĩ lại về tình hình an ninh khu vực. Hôm thứ Sáu 12 tháng 5, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương đã nhấn mạnh rằng Bắc Kinh tin tưởng vào việc tăng cường hợp tác về các vấn đề Bắc Cực với tất cả các nước. Trong một cuộc họp báo với Ngoại trưởng Na Uy Anniken Huitfeldt ở Oslo, ông Tần Cương nói, Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền của các quốc gia Bắc Cực và tin rằng Hội đồng Bắc Cực là một cơ quan quan trọng trong quản lý Bắc Cực. Ông Tần Cương cũng nói rằng Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Na Uy để bảo vệ môi trường ở Bắc Cực và đóng góp cho hòa bình và ổn định trong khu vực. Hội đồng Bắc Cực bao gồm 8 quốc gia vùng Bắc Cực, đó là Phần Lan, Na Uy, Iceland, Thụy Điển, Nga, Đan Mạch, Canada và Hoa Kỳ. Trong quá khứ, tổ chức này đã tạo ra các thỏa thuận ràng buộc về bảo vệ và gìn giữ môi trường. Đây cũng là một diễn đàn hiếm hoi mang lại tiếng nói cho người dân bản địa trong khu vực. Hội đồng này không giải quyết các vấn đề an ninh. Na Uy tiếp nhận chức chủ tịch từ Moscow hôm thứ Năm 11 tháng 5, một năm sau khi thành viên hội đồng ngừng làm việc với Nga sau cuộc tấn công Ukraine. Tuy nhiên, do việc chấm dứt hợp tác với Moscow mà khoảng 1/3 trong số 130 dự án của hội đồng đang bị đình trệ, các dự án mới không thể tiếp tục và những dự án hiện có không thể được gia hạn. Chẳng hạn, các nhà khoa học phương Tây và Nga không còn chia sẻ những phát hiện về biến đổi khí hậu và sự hợp tác trong các nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn hoặc sự cố tràn dầu đã dừng lại. Điều khiến phương Tây thêm lo ngại là khả năng Nga sẽ đi theo con đường riêng của mình trong các vấn đề ảnh hưởng đến khu vực hoặc thậm chí là nước này thành lập một hội đồng đối thủ. Gần đây, Nga đã mở rộng hợp tác ở Bắc Cực với các quốc gia không thuộc Bắc Cực. Ngày 24 tháng 4, Nga và Trung Quốc đã ký một bản ghi nhớ hợp tác giữa lực lượng bảo vệ bờ biển của hai nước ở Bắc Cực.
Na Uy cho biết họ hy vọng có thể nhận được chức chủ tịch từ Nga một cách suôn sẻ vì tất cả các quốc gia Bắc Cực đều mong muốn duy trì tổ chức này. Cũng vào ngày 12 tháng 5, tờ South China Morning Post đưa tin Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc dự kiến sẽ thăm Úc vào tháng 7 tới khi quan hệ ngoại giao giữa hai nước dần ổn định. Tờ báo này cho biết chuyến thăm của Ngoại trưởng Tần Cương chưa được công bố chính thức nhưng sẽ diễn ra vào tháng 7. Ông James Roraceson, một học giả người Úc, đồng thời cũng là giám đốc Viện quan hệ Úc-Trung Quốc ACRI tại Đại học Công nghệ Sydney, cho biết là chuyến thăm sẽ diễn ra vào tháng 7 nhưng không thể xác nhận ngày cụ thể. Văn phòng của Ngoại trưởng Úc Penny Wong đã không trả lời yêu cầu bình luận. Trao đổi ngoại giao giữa hai nước đã bị đóng băng từ năm 2020 khi Trung Quốc hạn chế nhập khẩu hàng chục mặt hàng của Úc để đáp trả việc Úc kêu gọi quốc tế điều tra nguồn gốc của đại dịch Covid-19. Căng thẳng giảm bớt kể từ khi Úc có chính phủ mới vào tháng 5 năm ngoái, mặc dù Úc không có thay đổi nào trong chính sách đối với Trung Quốc. Thậm chí cải tổ quốc phòng cho phép nước này hợp tác chặt chẽ hơn với đối tác an ninh Mỹ. Ông Lawrence Sessions nói với Reuters, ông Tần Cương đến thăm Úc là một tin tức quan trọng vì ông ấy sẽ là quan chức cấp cao nhất của Trung Quốc đến Úc kể từ khi quan hệ song phương tan băng. Ông nói chuyến thăm đối ứng tới Úc của ông Tần Cương cho Hội nghị đối thoại chiến lược và ngoại giao năm 2023 là một phần của tiến trình ngoại giao song phương bình thường đã được khôi phục. Cuộc đối thoại là một cuộc họp chính thức hàng năm giữa hai quốc gia mà Bộ trưởng Ngoại giao hai nước đã gặp nhau lần gần đây nhất vào hồi tháng 3 bên lề cuộc họp G20 ở New Delhi. Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Úc với thương mại hàng hóa hai chiều đạt 287 tỷ đô la Úc, tương đương 195 tỷ đô la Mỹ. Vào năm 2022, chủ yếu là xuất khẩu quặng sắt mà Trung Quốc không dễ tìm nguồn thay thế. Bộ trưởng thương mại hai nước gặp nhau tại Bắc Kinh vào thứ Sáu. Úc đang thúc đẩy dỡ bỏ tất cả các rào cản thương mại của Trung Quốc, vốn đã bắt đầu nới lỏng trong năm nay. Mới đây, Điện Kremlin đã bác bỏ những tuyên bố cho rằng Nga can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống, đồng thời khẳng định người đưa ra cáo buộc này là những kẻ dối trá. Ông Kemal Kılıçdaroğlu, đối thủ chính của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã tuyên bố Nga phải chịu trách nhiệm cho chiến dịch bôi nhọ đang diễn ra trực tuyến trước thềm cuộc bầu cử ở nước này. Tuy nhiên, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, hôm 12 tháng 5 nêu rõ, chúng tôi mạnh mẽ bác bỏ những tuyên bố như vậy, không có bất kỳ sự can thiệp nào. Ông Peskov đồng thời nhấn mạnh Moscow rất coi trọng mối quan hệ với Thổ Nhĩ Kỳ. Cáo buộc nhằm vào Nga được ông Kılıçdaroğlu đưa ra vài giờ sau khi một ứng viên tranh cử tổng thống khác, ông Muharrem Erdoğan, thông báo rút lui. Một video lan truyền trên mạng xã hội cho thấy vị ứng viên này quan hệ tình dục với một phụ nữ không rõ danh tính. Song đoạn phim này nhanh chóng được xác định là giả mạo. Cuộc bầu cử Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 5. Ứng viên nào giành được hơn 51% phiếu bầu sẽ giành chiến thắng ngay trong vòng đầu tiên. Nếu không, cuộc bầu cử sẽ tiếp tục diễn ra vòng tiếp theo sau đó 2 tuần. Cũng liên quan đến khu vực Trung Đông, vừa qua một nhóm các nhà lập pháp của lưỡng đảng Hoa Kỳ đã đề xuất một dự luật nhằm ngăn cản chính phủ Mỹ công nhận ông Bashar al-Assad là Tổng thống Syria. Ngoài ra, các nhà lập pháp cũng muốn Washington tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Syria như một lời cảnh báo đến các nước đang có ý định bình thường hóa quan hệ với ông Assad. Reuters cho hay dự luật sẽ không cho phép chính phủ Mỹ công nhận hoặc bình thường hóa quan hệ với chính quyền Syria do ông Assad lãnh đạo. Hiện nhà lãnh đạo này đang phải chịu lệnh trừng phạt của Washington. Dự luật được các nhà lập pháp Mỹ công bố giữa lúc các quốc gia Ả Rập chuyển hướng muốn nối lại quan hệ với Syria sau nhiều năm đối đầu với ông Assad. Các quốc gia trong khu vực như Ả Rập Xê Út, Qatar cùng một số nước khác đã nhiều năm hỗ trợ lực lượng đối lập ở Syria, trong khi đó quân đội Syria lại được Iran và Nga hỗ trợ. Mối quan hệ băng giá với ông Assad đang dần được thay đổi sau trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hồi tháng 2. Chủ tịch tiểu ban về Trung Đông, Bắc Phi và Trung Á của Hạ viện Mỹ, ông George Wilson, đã tuyên bố rằng các quốc gia lựa chọn bình thường hóa quan hệ với ông Bashar al-Assad là đang đi sai đường. Hiện Bộ Thông tin Syria vẫn chưa phản hồi về dự luật của các nhà lập pháp Mỹ. Một quan chức cấp cao từng làm việc trong dự luật này nói với Reuters rằng đề xuất chính là lời cảnh báo dành cho Thổ Nhĩ Kỳ và các nước Ả Rập là nếu họ can dự với chính phủ của ông Assad, họ sẽ đối mặt với những hậu quả nghiêm trọng. Mới đây, các quan chức Mỹ cho biết quân đội nước này sẽ tăng cường phòng thủ tại vùng vịnh khi Iran bắt giữ và quấy rối các tàu thương mại trong thời gian gần đây. Theo các quan chức, trong 2 năm qua, Iran đã quấy rối và can thiệp vào quyền đi lại của 15 tàu thương mại gắn cờ quốc tế. Người phát ngôn Nhà Trắng, ông John Kirby nói trong một buổi họp báo rằng Bộ Quốc phòng Mỹ sẽ có động thái củng cố vị thế phòng thủ ở Vịnh Ả Rập. Ông Kirby cho biết trong vài tuần tới, Mỹ sẽ tăng cường phối hợp và tương tác với các đồng minh ở eo biển Hormuz. Hạm đội số 5 của Mỹ đóng tại Bahrain cũng thông báo rằng họ sẽ cùng với các đồng minh trong khu vực tăng cường luân chuyển tàu và máy bay tuần tra quanh eo biển Hormuz. Phó Đô đốc Brad Cooper, chỉ huy hạm đội số 5 khẳng định trong một tuyên bố, việc bắt giữ hay quấy rối phi pháp và vô trách nhiệm của Iran phải chấm dứt. Ngày 3 tháng 5, Hải quân Hoa Kỳ cho biết tàu chở dầu Neovel
treo cờ Panama đã bị lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran bắt giữ khi đi qua eo biển Hormuz. Vài ngày trước đó, Iran cũng bắt giữ một tàu chở dầu treo cờ quần đảo Marshall ở vịnh Oman. Ông Kirby tuyên bố Mỹ lên án mạnh mẽ các hành động can thiệp vào vận tải thương mại và sẽ không cho phép các nước gây nguy hiểm đối với các tuyến đường thủy ở Trung Đông. Theo dữ liệu từ công ty phân tích Votoesha, khoảng 1/5 lượng dầu thô và sản phẩm dầu mỏ của thế giới được vận chuyển qua eo biển Hormuz, một vị trí nút thắt nằm giữa Iran và Oman. Thưa quý vị, theo một nghiên cứu mới được công bố gần đây, các nhà thiên văn học đã quan sát thấy một vụ nổ vũ trụ lớn nhất từ trước đến nay, được gọi là AT2021LVKX. Vụ nổ cách trái đất 8 tỷ năm ánh sáng, kéo dài suốt 3 năm và có độ sáng gấp 10 lần bất kỳ vụ nổ siêu tân tinh nào từng được loài người ghi nhận. Vụ nổ lần đầu được phát hiện vào năm 2020 bởi cơ sở Zwicky Traction ở California, Mỹ. Vụ nổ ban đầu trông như một đốm sáng lập lòe trong vũ trụ. Chỉ đến khi tiến hành quan sát kỹ hơn, các nhà khoa học mới nhận ra là họ đang được chứng kiến một trong những vụ nổ vũ trụ có quy mô lớn chưa từng có. Nguyên nhân của vụ nổ được cho là do tinh vân có kích thước gấp hàng nghìn lần mặt trời rơi vào trường hấp dẫn của siêu hố đen. Giáo sư Philip Weissman, trưởng nhóm quan sát cho biết, chúng tôi ước tính vụ nổ tạo ra quả cầu lửa sáng gấp 2.000 tỷ lần mặt trời và có đường kính gấp 100 lần hệ mặt trời. Năng lượng mà vụ nổ giải phóng trong 3 năm qua gấp gần 100 lần năng lượng được mặt trời tạo ra trong vòng đời 10 tỷ năm của nó. AT2021LVKX không phải là một hiện tượng tạo ra ánh sáng lớn nhất từng được quan sát. Kỷ lục này thuộc về vụ nổ tia gamma GRB 221009A được phát hiện cuối năm 2022. Tuy nhiên, vụ nổ tia gamma chỉ diễn ra trong vài phút. Thưa quý vị, mới đây tiền vệ người Bỉ Arsène Wenger đã thông báo từ giã đội tuyển quốc gia sau hơn 15 năm thi đấu quốc tế. Trong bài đăng trên Instagram hôm 12 tháng 5, cầu thủ đang khoác áo Atletico Madrid tại La Liga chia sẻ: "Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, tôi quyết định chấm dứt sự nghiệp thi đấu quốc tế. Được đại diện cho đất nước 15 năm qua là một niềm tự hào lớn, nhưng bây giờ điều quan trọng với tôi là dành nhiều thời gian hơn cho gia đình và tập trung cho câu lạc bộ của mình." Wenger, 34 tuổi, đã ra mắt đội tuyển quốc gia Bỉ vào tháng 3 năm 2008. Trong trận giao hữu trước Maroc, dù thua 1-4 nhưng anh là người ghi bàn thắng duy nhất cho đội nhà. Sau 15 năm, Wenger có 130 lần khoác áo đội tuyển và từng cùng đồng đội về vị trí thứ 3 tại World Cup 2018 ở Nga. Anh đá chính trong cả 3 trận tại kỳ World Cup vừa rồi ở Qatar, nơi đội tuyển Bỉ không thể vượt qua vòng bảng. Ở cấp câu lạc bộ, Wenger chơi cho Standard Liège, Benfica, Zenit Saint Petersburg, Tianjin Quanjian và Borussia Dortmund trước khi gia nhập Atletico vào tháng 7 năm ngoái. Trước Wenger, hai cầu thủ khác của đội tuyển Bỉ cũng từ giã sự nghiệp thi đấu quốc tế là hậu vệ Toby Alderweireld vào tháng 3 và cựu đội trưởng Eden Hazard vào tháng 12. Chương trình Thế giới hôm nay đến đây xin kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.